Chương trình Sparx với em bạc Ti 2024 ngay bây giờ xin được phép bắt đầu. The theme of year-end party this year is Going Together, Strong Together, represented by the natural elements in Asian culture. Và bây giờ các bạn, Cami nói là chúng ta phải cần với tất cả các Sparxer ở đây để mà chúng ta sẽ gom nguồn năng lượng để khuếch đại nguồn này để lớn nhất có thể nha. I want some noise! This party is for you and to thank you and to congratulate you about your contributions of this year and hopes for 2025. 1, 2, 3. What is our wishes and hopes for 2025? Take the best of 2024, our success, and roll over to this year. Let's welcome the first performance from Earth Team, featuring member from Character Department. Bọn em chủ yếu là mang đến sự vui vẻ. Hãy shout out cho mọi người. Mọi người có enjoy cái buổi của ngày hôm nay của Bác Thủy không ạ? Mùa xuân, hoa nở, mọi người vui vẻ, Tết đến, tình yêu đến. Sau đó là mình bắt đầu với cái câu này tình đầu quá chén. Và ai cũng vui hết với Bác Thủy. Hai bài đầu là mình sẽ nói về tình yêu và tình yêu thì không thể show ra được cho nên mình sẽ ở trong tim đó là lửa. Và bài cuối á, thì mọi người thấy cháy không ạ? Không chỉ là kim mà là mộc thủy hỏa thổ, tất cả mọi người đều phải kết hợp với nhau thì mới tạo được một cái stronger nhất cho team Sparx mình. After I let the great performers do their show, I just want to thank each person who was taking some time and passions to do the show and do the elements and representing the elements tonight. And I want to say a big thank and kudos to all the preparations team tonight to make this party for you happening. Thank you very much. Happy New Year. Wish you all the best. Wish us all the best.